Ông nội tên là Huỳnh Thiện Triệu, sinh ngày 13 tháng 11 năm 41. Trước khi nhập ngũ quân đội miền Nam Việt Nam đó, thì ông nội tốt nghiệp ở trường Đại học Dược Khoa là dược sĩ. Khi bị động viên vô trong quân đội miền Nam đó thì ông nội được cấp bậc là trung úy dược sĩ. Khi ông nội vô trong quân đội đó thì đơn vị đầu tiên của ông nội là ở dưới Cà Mau. Sau đó ông nội trở về Sóc Trăng, và cuối cùng thì ông nội trở về Cần Thơ làm ở kho y dược 741 của quân Đồng 4. Thì tỉnh Cần Thơ tương đương với Mỹ Tho, trong đó nó có đồng ruộng nhiều, thương mại cũng lớn, nhà máy xây lúa, nhưng mà mấy cái hãng xưởng mà như ở Sài Gòn thì không có, chẳng hạn mấy hãng dệt này nọ thì không có. Cái tên gọi thân mật đó là Tây Đô. Thì dân chúng ở đó cũng bình yên lắm. Có một trường trung học lớn là trường Phan Thanh Giảng cho nam học sinh, rồi trường Đoàn Thị Điểm cho nữ học sinh. Còn ngoài ra còn có thêm 1-2 cái trường tư nữa. Mặc dù chiến tranh phá hoại cộng sản nó lan truyền ra, không có ngày nào mà không có đắp mìn ở đường lộ, không có ngày nào mà không có đặt mìn mà giật sập nhà cửa. Nhưng mà nó phá hoại như vậy, miền Nam vẫn cố kiến tạo, xây dựng được tốt. Còn nói về cái vấn đề mà chiến tranh đó, chiến tranh mình nó kéo dài lâu quá, từ năm 54, trước năm 54 hồi thời còn Pháp cai trị là có bắt đầu rồi. Rồi tới năm 54 tới năm 75, 20 năm chiến tranh triền miên, không có lúc nào mà yên định. Yên chỗ này thì cũng dọc cộng sản nó phá chỗ khác, đắp mô ở trên đường lộ, tấn công đồn bót ở dọc đường này nọ, lúc nào cũng có. Nhưng mà sống riết rồi dân chúng gần như họ quen đi. Chỗ nào mà có chiến tranh thì chỗ đó có quân đội gom lại để mà tiêu trừ nó, đối phương. Nhưng mà sống riết nghe cái tiếng súng đạn quen tai, không thấy lạ, không thấy sợ. Nhưng mà riết rồi nó mòn mỏi đi. Ông nội vẫn thấy rằng mang ơn ông Ngô Đình Diệm, tổng thống Việt Nam mà ông đã đem lại cái dân trí mình nhiều lắm đó. Ông nội biết hồi năm mà ông nội mà thi lên trung học đó, không có bao nhiêu người họ được cái bằng lớp 10, tức là trung học. Không có bao nhiêu người. Mà ông nội về, ông Ngô Đình Diệm về mà cai trị đó, trong 9 năm đó họ lên tới tú tài, tốt nghiệp trung học, rồi tốt nghiệp đại học nữa, mở mang dân trí dữ lắm. Nếu mà ông Diệm mà còn tiếp tục nữa, cái đất nước mình tiến triển tốt lắm. Nhưng mà xui cái vì vấn đề ý thức chính trị, vì thời cuộc này nọ, ông Diệm bị thất bại, vì đảo chánh mà giết chết một cái đau đớn nữa. Thì đó cũng là một cái bất hạnh cho đất nước mình đó. Ông nội mới 13, 14 tuổi mà ông nội nhớ nghe ba của ông nội nói, thì lúc đó cái hối sức là một đô la Mỹ nó ăn 35 đồng Việt Nam. Mà nó viện trợ đồ đạc, nó đưa vô cho ăn uống. Mấy cái người đồng bào mà di cư miền Bắc vô ở trong mấy cái khu định cư được phát đồ ăn. Nhiều khi họ ăn không quen, chẳng hạn phô-mai, thịt hộp này nọ, họ đem họ bán đầy dãy hết. Rồi mình mới thấy rằng ôi cha, cái đất nước này, Mỹ này nó giàu sang, nó dư dả dữ, nó cho mình quá trời, cho free nhiều lắm, ai cũng mừng hết. Cái đó nó đưa cho mình tới cái dân miền Nam có cái ảo giác là Mỹ
họ cho mình đừng có thắc mắc. Nhưng mà về lâu về dài, tới năm 60, tới năm 70, chiến tranh càng ngày càng lớn lên, càng nhiều hơn, lan rộng ra thêm. Rồi Mỹ tốn kém nhiều tiền hơn. Chẳng những tốn kém tiền mà tốn kém cả sinh mạng nữa. Tới gần năm 75, tổng kết lại là lính Mỹ với nhân viên Mỹ này nọ, họ bị chết ở Việt Nam trên 50.000 người rồi. Mà tiền họ bỏ ra viện trợ Việt Nam hàng tỷ đô la mỗi năm. Nhưng mà cái kết quả không thấy. Miền Nam khó xây dựng lắm. Tại vì mình làm được 10 á, thì Cộng sản nó phá 7 rồi. Cho nên tới năm 75, ai cũng mệt hết. Mỹ cũng mệt, đồng minh cũng mệt, rồi mình cũng mệt luôn. Rồi nó bỏ mình, Mỹ nó bỏ mình. Mình không ngờ tới. Cho nên ở lại mở tù cả 1 triệu người như vậy đó. Đâu ai nghĩ tới chuyện Mỹ nó bỏ vậy. Nó bỏ tiền bỏ bạc vô, nó bỏ công sức vô, nó bỏ người ta vô. Tốn kém từ năm 54 tới năm 75, 20 năm trời. Biết bao nhiêu tiền. Mà nó bỏ miền Nam một cách bất ngờ. Nó không chuẩn bị cho mình biết trước. Nó không nói rõ ra. Cho nên tới năm 1975, tháng 4, mà nó bỏ nó đi về đó, nó rút lần thì ông nội ở trong quân đội, ông nội cũng thấy nó rút cố vấn, nó rút những cái phương tiện viện trợ lần bớt lần nó cắt giảm lần thì mình cũng có cái feeling là mình thấy là nó chắc nó bỏ nhưng mà không ngờ nó bỏ gấp vậy. Đó là cái lịch sử, cái kinh nghiệm đau đớn của đất nước mình mà mình không đổ thừa ai được. Đó là tại mình phải công nhận vậy. Đó là lỗi của mình. Người ta giúp mình tối thiểu nữa thì phải có cái lợi gì cho người ta nữa chứ. Đừng để thiệt hại người ta quá. Mà thiệt hại người ta quá, người ta bỏ là phải rồi. Phải chịu vậy, biết sao giờ. Thì Cộng sản chiếm miền Nam thì ông nội bị ở tù Cộng sản vì lý lịch là trung úy, lúc đó là đại úy rồi, đại úy dược sĩ của quân đội miền Nam. Ông nội ở tù về lý lịch đó khoảng chừng 18 tháng. Sau đó họ thả ông nội về. Thì về ông nội không làm được chuyện gì hết. Tại vì chính quyền Cộng sản nó cô lập hết. Tất cả những nhân viên công chức của miền Nam đều là thất nghiệp, không có công ăn việc làm nữa, không tìm được công ăn việc làm. Thì ông nội ở đó một thời gian rồi họ bắt ông nội đi trình diện, đi phụng sự họ. Tại vì khi họ vô họ chiếm miền Nam đó thì những cái cơ sở chuyên nghiệp của quân đội miền Nam đó, họ không có đủ khả năng để chỉ huy. Cho nên từ bệnh viện tới kho thuốc dự trữ họ đều quản lý không nổi. Thì họ thả ông nội về là lý do vậy, để ông nội tiếp tục làm việc. Thì ông nội tiếp tục làm việc với họ được khoảng trên dưới 1 năm, với số lương là 54 đồng một tháng. Mà chỉ huy của ông nội là một ông dược tá ở ngoài Bắc vô. Dược tá mà chỉ huy dược sĩ thì chỉ huy cái gì? Biết cái gì mà làm. Thì ông nội ở đó vậy cả ngày lẫn bẩn trong đơn vị, rồi trở về nhà lo tiếp giúp cho vợ với coi sóc con cái. Lúc đó ông nội có 3 đứa con. Ông nội lận bật vậy đó mà cũng được gần 2 năm. Thì ông nội thấy rằng phải vượt biên, phải từ bỏ quê hương. Thứ nhất là mình tìm cái tự do cho bản thân của mình. Hai nữa là về vấn đề tương lai của 3 đứa con. Nếu ở Việt Nam thì nó chỉ có nước
làm lao động kéo xích lô thôi. Nhưng mà không có phương tiện, không có tiền bạc, làm sao mà vượt biên. Rồi có người bạn cũng học lớp hồi xưa, họ rủ ra Vũng Tàu để có cái mối người ta chở mình đi được. Thì ra tới Vũng Tàu ông nội thấy không được, nó không chắc chắn gì, thì ông nội nói với người bạn thôi mình về đi, công chuyện nó còn lâu còn dài, mình làm không được cái chuyện này thì dịp này thì làm dịp khác. Nhưng mà về tới ngã ba Cát Lái á, thì bị cái xe công an nó tốt nghiệp ở trường công an ở Vũng Tàu, nó về đó, nó đi một xe giống như xe bói sọc rò vậy đó. Nó thù oán gì với cái ông tài xế Việt Cộng mà chở ông nội với người bạn đi đó, nó chặn lại. Thì trên xe tá hỏa có là thằng cha tài xế là Việt Cộng, một ông làm môi giới là hai, bạn của ông nội với ông nội. Thì nó xét giấy tờ, thì mấy người kia họ bị bắt họ làm gì ông nội không biết. Nhưng mà khi họ xét cái giấy tờ của ông nội đó, thì ông nội đưa cái giấy học tập cải tạo với giấy được phóng thích cách đó 2-3 năm nữa. Thì họ nói Âu đại úy của quân Ngụy ở Cần Thơ mà ra Vũng Tàu để vượt biên hả? Lý do gì mà ra đây? Đâu có công việc gì phải ra. Thì ông nội cố mà cãi lời họ, nói không, tôi không có đi vượt biên. Tại sao tôi đi vượt biên mà tôi bỏ vợ con tôi lại được? Nếu đi chung cho mà tôi đi của mình đó mà. Thì họ không nghe, họ nói cãi chày cãi cối ngụy biện chứ chắc chắn là vượt biên rồi. Tại vì lý lịch là quân đội, sĩ quan quân đội miền Nam mà ở Cần Thơ mà ra Vũng Tàu để làm cái gì? Ở vùng đó vùng biển đó. Rồi sau đó rồi họ chở ông nội về trại Tới Bần ở bên cầu Chi Y, họ nhốt bên đó chung với cái đám tệ đoan xã hội, móc túi giật đồ buôn lậu này nọ ở chung hết. Một cái phòng khoảng chừng 5 thứ mỗi cạnh mà chứa khoảng 60-70 người. 2 chiếc chiếu mà nhập lại đó thì phải 3 người nằm, phải trái trả nhau, chứ nằm xuôi đầu thì thở trong mặt nhau chặt cứng. Thì ông nội trong trại Tới Bần được khoảng chừng trên năm, chật chội vậy. Cửa phòng thì đóng, lúc nào cũng đóng kín, chỉ có một cửa sổ nhỏ bằng mỗi cạnh phải 3-4 tấc gì đó, để cho có không khí vào ngột ngạt, mồ hôi mà hôi hám đủ thứ. Có một ngày nào ông nội không nhớ rõ, họ chuyển ông nội về Khám Lớn Chí Hòa, cũng ở chung với cái đám Tày Đoan nữa mà ở Khám Lớn. Thì tiếp tục ở trên năm nữa. Thì có một ngày đó thì họ kêu ông nội lên trình diện. Thì trình diện thì thấy có một ông cán bộ ngồi ở dưới cầu thang á, ở trong cái bàn mà đèn thì chập chọn tối. Thì lại gần mới nhìn kỹ là hóa ra là cái ông lục sự của tòa án Cần Thơ hồi xưa, mà cái người bạn học một lớp với ba bây giờ họ là biện lý đó. Hồi xưa ông nội tới chơi thăm người bạn đó thì gặp ông cũng chào hỏi vậy. Bây giờ ông là Việt Cộng nằm vùng, ông lên ông coi hội trí thức yêu nước. Ông mới nói với ông nội là anh Triệu ơi, tôi lên đây tôi lãnh anh về để anh đi làm việc lại. Thì ông nội cảm ơn anh Ba Tú đó, cái anh Ba Tú. Thì anh mới nói thôi bây giờ tôi lãnh anh về rồi ngày mai anh đi về Cần Thơ rồi nhớ đi trình diện, anh đi làm việc lại nha. Tôi nói dạ. Rồi tôi về tôi sẽ sắp xếp nhà cửa rồi tôi trình diện đi làm việc lại. Thì thả ông nội về. Ông nội về thì lúc đó bà nội dẫn 3 đứa con của ông nội với bà nội đi vượt biên rồi. Thì ông nội mừng lắm. Ông nội bây giờ thấy khỏe khoắn là chỉ có một thân một mình thôi. Thì ông nội mới tá túc cái nhà của người em vợ của ông nội. Cái cô đó, cô có chồng
cũng là sĩ quan ngụy, nhưng mà có tài xế là cộng sản, nó bảo lãnh cho khỏi học tập để làm ở thương nghiệp. Ông nội ở đó được khoảng chừng 1-2 tháng gì đó, thì cũng gặp cái ông Ba Tú là chủ tịch Hội Trí thức yêu nước đó. Gặp ngoài đường ông mới hỏi chứ mà ông đi làm việc chưa? Ông nội nói chưa, còn đương mệt quá. Ông nói không được, tôi lãnh anh về để đi làm việc mà. Nói đi trình diện liền đi. Đó, ông nội mới buổi sau ông nội mới đi trình diện xuống y tế. Thì ông nội trình diện đi làm việc vậy cũng được trên dưới một năm. Mà lúc đó không có tiền, không có vợ, không có con, rảnh rỗi cứ ngồi đó mà chơi. Rồi chiều lại thì xách cái xe đạp chạy vòng vòng thành phố. Mà bạn bè xưa gặp nhau thì họ tránh né lắm. Họ không muốn tạm mặt mình để mà chào hỏi mình, sợ dạ lây. Mình như là cái người mà mắc cái bệnh truyền nhiễm nặng lắm vậy đó. Thì ông nội ở được khoảng gần 1 năm. Ông nội mới nhớ tới có người bạn thân của ông già vợ ông nội. Mà hồi xưa ông nội có đi chơi, đi tới lui, thì ông nội vô thăm. Thì ông ấy ông cũng vui vẻ, mà ông không bị tịch biên tài sản gì nên đó. Ông dẹp cái trại gà mà ông nuôi tới mấy ngàn con gà đó, rồi ông vô cái miếng vườn ông trồng xoài. Thì nói chuyện chơi thăm viếng là vậy thôi. Xong rồi về ông nói năng gì. Rồi ông nội cũng bỏ không. Khoảng chừng 2-3 tuần ông nội vô thăm lần. Thì tới cái lần thứ 3 ông mới nói riêng với ông nội, cũng ở trong cái miếng vườn của ông. Ông nói ông vượt biên, ông chở gia đình thôi, ông không có chở người nào hết trơn á. Mà ghe tàu ông sắm sẵn rồi hết rồi. Bây giờ nếu mà ông nội đi thì ông chở cho đi được free, nhưng mà với điều kiện là chỉ có một mình ông nội thôi nha, không có giới thiệu ai, không có bà con dòng họ, không có chị em gì dẫn theo được hết á, một mình thôi. Tại vì đây cái ghe không có lớn. Thì ông nội mừng lắm. Nhà mình hiện thời nhìn lại chỉ còn có mình ông nội thôi. Anh em ông nội cũng tứ tán, 2 ông đại quý cũng ở tù ở Ráo. Thì cái ngày ra đi đó thì buổi trưa ra Cái Răng là quận Châu Thành, thì đón cái chiếc taxi, chiếc ghe nhỏ đó, chở ra sông Hậu Giang, để lên chiếc ghe lớn mà đi ra biển. Đi luôn 3 đêm 2 ngày tới Thái Lan, tới trại Sông La. Mà gần tới trại Sông La thì bị ăn cướp. Nó lên nó đụng tàu, gãy be này nọ, mà may quá gần tới bờ rồi, dưới biển thấy có lục bình trôi rồi, cho nên nó giục nó tản ra. Thì cái ghe của ông nội cũng cầm cho trong bờ. Thì lúc ông nội vô định cư được 2 tháng 3 tháng gì đó, thì phái đoàn Mỹ nó mở hồ sơ, nó kêu ông nội lên thẩm vấn. Thì ông nội khai ông nội là sĩ quan ở miền Nam, cấp bậc đại quý dược sĩ. Ông nội đi qua đây có một thân mình. Thì cái ông trưởng đoàn, ông người Mỹ đó, ông nói như vậy thì mày lấy lý lịch, 2 cái lý lịch. Một cái lý lịch đó là có thân nhân ở Mỹ, đó là điều kiện 1. Cái lý lịch thứ 2, mày là cựu quân nhân của miền Nam, mày nằm ở trong cái tập thể cựu quân nhân của miền Nam, mày được điều kiện thứ 3. Nhưng mà ông có cái favor là ông thấy rằng cho ông nội đi cái điều kiện 1. Cái đường lối của Mỹ lúc đó đương thành lập 2 cái trại tị nạn chuyển tiếp để học nghề, huấn nghệ ở bên Jakarta với bên Philippines. Thì rồi đây những sĩ quan của miền Nam mà được đi Mỹ đó, được chấp nhận, cũng phải qua 2 cái trại đó để học tiếng Mỹ, để học nghề. Thì ông nói như vậy mất thời giờ lắm, ta cho mình đi điều kiện 1 để mà trực tiếp đoàn tụ gia đình. Mà rốt cuộc chần chờ tới 5 tháng rưỡi. Thì qua tới bên này đó
ông nội không nhớ ngày. Mấy đứa con với ông với bà sponsor, ông có ra phi trường ông đón thì đi về thì lúc đó chính phủ Mỹ có trợ cấp cho mấy người tị nạn mới qua, tại vì đâu có tiền bạc, không có gì đâu có tài sản gì, chỉ có bộ đồ ở trong mình thôi, thì họ trợ cấp cho được 500-700 gì đó một tháng. Đồng bào mình mà vượt biên mà bỏ xứ sở quê hương mà đi đó, gần như là Do Thái mà lúc mất nước nha, đi khắp thế giới. Mà cái năng văn hóa mà ảnh hưởng nhiều nhất cho mình đó là văn hóa của Pháp, tại vì Pháp nó cai trị 80 năm ở Việt Nam, ảnh hưởng nặng lắm, người ta không đi Pháp nhiều lắm. Nhưng mà ông nội nghĩ mình nên đi Mỹ hơn đi Pháp, tại vì mình biết Pháp rồi nó cũng khó khăn lắm, mà mình đi Mỹ là cái xứ đầy đủ phương tiện, con cái mình mà qua bên Mỹ này nó dễ tiến thân hơn. Dễ tiến thân không phải là nó làm chuyện tầm bậy gì, nhưng mà nó tự học hành, kỹ thuật nó cao, tự do nhiều, tốt, an toàn. Mình đi đây không phải là mình nghĩ là mình phải đi mãn đời đâu, mà nghĩ tới một ngày nào đó mình chắc cũng có thể trở về, nhưng mà hiện tại thì không hy vọng, tại vì cộng sản nó đặt một cái khung thép lên trên đất nước rồi không có nhúc nhích được. Quả mai là chỉ có Chúa hay là Phật làm phép lạ gì thì mới xuất ra được thôi. Hồi nào tới giờ mình để ở trên thế giới này, cái nước nào mà cộng sản mà nó chụp lên được rồi đó không có ra. Từ thằng Cuba tới thằng Ba Lan, tới thằng Hung Gia Lợi, tới thằng Tiệp Khắc, rồi bây giờ mình thấy rõ là thằng Đại Hàn, Bắc Hàn, thằng Lào, thằng Miên, thằng Việt Nam bị cộng sản nó chụp lên rồi là không có ra. Chỉ có mấy nước Đông Âu đó mà nhờ cái thời buổi mà chính trị này nọ rồi biến đổi mới xuất ra khỏi cộng sản là Hung Gia Lợi, Tiệp Khắc, Ba Lan đó. Đó là cũng là cái may mắn của đất nước họ, chứ còn cộng sản mà nó chụp lên được rồi nó không có ra.